lấy cảm hứng từ những video phục hồi mỹ phẩm. Ánh đèn studio lung linh phản chiếu lên son môi lấp lánh. Những hộp make up cũ kỹ chuẩn bị hồi sinh mạnh mẽ. Thanh Nguyên đâu rồi? Tuyên Quang đâu rồi? Anh em quay lên nhau. DJ drop the beauty bass. Beauty bass. Drop beauty bass. Đêm nay make up bay khắp bàn nhỏ, son phân vỡ nhưng vẫn lung linh. Từng cây cọ lướt như làn gió, cho sắc màu bừng cháy màn hình. Tiếng ASMR nghe thật mê hoặc, như cơn sóng cuốn giữa đêm sâu. Từng lớp phấn hồi sinh rực rỡ, làm mọi ánh mắt phai đắm chìm màu. Palette cũ giờ hóa thành báu vật highlighter sáng như ánh ngân hà. Mỗi lần blend là một phép thuật cho thanh xuân bùng nổ như hoa. Make up party tonight. The beauty never dies. Hands up everybody. High. One drop. Boom, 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 boom. Makeup prepare forever. Boom, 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 boom. Makeup prepare forever. Boom, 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 boom. Makeup, makeup. Boom, boom. Makeup prepare forever. Quay tung cả studio. Hey. Bass rung như động đất, cho ánh đèn makeup cháy cực mạnh. Glitter bay khắp nơi cho cả màn đêm sáng như sao trời. Drop. Quay thâu đêm không ngủ. Tiếng song click vang trong căn phòng, mascara xoay như cuồng phong lớn. Blush hồng phủ nhẹ lên đôi má, cho nụ cười thêm phần long lanh. Những hộp phấn từng bị bỏ quên giờ hồi sinh rực rỡ nhiệm màu. Mỗi màu sắc như một giấc mộng, cho trái tim rung động thật lâu. TikTok trend cháy khắp mạng xã hội, hàng triệu view sáng rực màn hình. ASMR vang như thôi miên nhẹ, cho mọi người xem đứng lặng im. Anh em ơi, chúng ta lên. Tuyên Quang bay lên nào, DJ ơi tăng BPM lên. Tuyên Quang bay lên nào, DJ ơi tăng BPM lên. Make up all night. Make up all night. Quay tung cả màn đêm cho sắc màu cháy lên cực mãi. Laser sáng khắp trời cho hàng triệu con tim cùng chơi. Beauty forever, TikTok forever, TikTok forever. TikTok forever. Block. Con món đồ tưởng như cũ kỹ, nhưng chỉ cần chăm chút bằng đam mê, lại có thể sáng lên lần nữa, như thanh xuân chưa bao giờ rời đi. Tiếng cò make up nhẹ như gió, mang cảm giác bình yên giữa đêm dài. ASMR không chỉ là âm thanh mà là cả thế giới cho Thái Nguyên đâu rồi? Tuyên Quang đâu rồi? Anh em TikTok đâu rồi? Beauty bass.
cảm hứng từ những video phục hồi mỹ phẩm. Ánh đèn studio lung linh phản chiếu lên son môi lấp lánh. Những hộp make up cũ kỹ chuẩn bị hồi sinh mạnh mẽ. Hai Nguyên đâu rồi? Quang đâu rồi? Anh em quay lên nào. DJ, drop the beauty bass. DJ, drop the beauty bass. DJ, drop beauty bass. Đêm nay make up bay khắp bàn nhỏ, son phấn vỡ nhưng vẫn lung linh. Từng cây cọ lướt như làn gió, cho sắc màu bừng cháy màn hình. Tiếng nhạc xe mà nghe thật mê hoặc, như cơn sóng cuốn giữa đêm sâu. Từng lớp phân hồi sinh rực rỡ, làm mọi ánh mắt phải đắm chìm màu. Palette cũ giờ hóa thành báu vật, highlight để sáng như ánh ngân hà. Mỗi lần blend là một phép thuật, cho thanh xuân bùng nổ như hoa. Make a party tonight, the beauty never dies. Hands up everybody. Drop, boom, boom, boom. Make up prepare forever. Play Doom Bass Studio. Hey, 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 hey. Bass rung như động đất cho ánh đèn make up cháy cực mạnh. Glitter bay khắp nơi cho cả màn đêm sáng như sao trời. Vì thâu đêm không ngủ. Vì thâu đêm không ngủ. Wait. Tiếng son click vang trong căn phòng, mascara xoay như cuồng phong lớn. Blush hồng phủ nhẹ lên đôi má, cho nụ cười thêm phần long lanh. Những hộp phấn từng bị bỏ quên giờ hồi sinh rực rỡ nhiệm màu. Mỗi màu sắc như một giấc mộng, cho trái tim rung động thật lâu. TikTok trend chạy khắp mạng xã hội, hàng triệu view sáng rực màn hình. SE vàng như thôi miên nhẹ, cho mọi người xem đứng lặng im. Anh em ơi, Chạy lên. Nguyên Quang quay lên nào. DJ ơi tăng BPM lên. Make a party tonight, your beauty never dies. Make a party tonight, your beauty never dies. Make up all night. Hãy tung cả màn đêm cho sắc màu cháy lên cực mạnh. Tại giờ sáng khắp trời cho hàng triệu con tim cùng chơi. Beauty forever, keep it up forever. Có những món đồ tưởng như cũ kỹ, nhưng chỉ cần chăm chút bằng đam mê, lại có thể sáng lên lần nữa như thanh xuân chưa bao giờ rời đi. Tiếng cọ make up nhẹ như gió, mang cảm giác bình yên giữa đêm dài. SMA không chỉ là âm thanh, mà là cả thế giới chữa lành. Anh Nguyên đâu rồi? Nguyên Quang đâu rồi? Anh em TikTok đâu rồi? Anh em TikTok đâu rồi? Anh Nguyên đâu rồi? Nguyên Quang đâu rồi? Anh em TikTok đâu rồi? Anh em TikTok đâu rồi? DJ xoay như bão ánh sáng, kick bass nền rung truyền căn phòng. Glitter bay hòa cùng khói trắng, cho mọi con tim nóng như lửa. Kiếm vào. Vang khắp livestream, view tăng nhanh như cơn sóng lớn. Make up repair cháy cực mạnh, cho cả TikTok vùng nổ luôn.